ยอชง Hello สบายดีสวัสดีค่ะโจนี่ชดนูนอจิกุยอลถ่ายอีชานินิงเอตัวไหนทุตุลัวยอติเชอเมกาหนึ่งมอตัวนิชานินิงนอจิกุลมอถ่ายเอเจอชอมินจินเดชั่วจาเอกุทัดถ่ายเท่าลอนเดอวิเหตุนี้ยัยทุตุลัวเอยอจอติเชอเมกาโนเจเท่าอันนี้ซานิชานินิงนอตัวเจนี่ยิ่งมัวชาวอลูเมกาตันทอซื้อแต่ชิมากุมาสิงเอมอไทยเอมัวลูมงเอมอถ่ายจะเป็นเสด็จต้มลงโอเคเดเนาะ Đi cho Lumika em xong tới trên người yo thả em tàu cái to jo cho wa te ya wa nữ tàu mu bỏ li wa thắt chờ em nữ bỏ tới chỉ cho Lumika chỉ lấy những mua em tàu cha cái to đua bé cho lục mong em bé sự thật thả em đã ninh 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 nhọ chỉ của chơi nên sẽ đợi em ô lú xiên tê cái wa tí rong long em cho cũng wa kiên được nó vì sao ninh ninh chỉ mình biết li nó hay tiệtก็บ่ต้องนู่นก็ดูเข่งโดหลีให้เตียว่าอีตุมองเอย่อจออเมริกาวิลิจาเอเปให้มองเอเหลือเพียงใช้ได้จ้องหมอเองไกยะเกนเอาเฮาเอมองกีอุลัวเทียยอให้เตียก็ยออีตุมองเอย่อจอติชโลจัวไทยลอชิญาลาเอยอรู้ได้เชิญเตอเอนึกว่าหมอเทียงใกล้เอคือหลอต้องยั่วหิงเอเนบ่ต้องสาเจ้าเทียให้เตีย 我一路内容一个莫闹莫好，一直错喏。我只莫做给完菜，做给知道孬知道好，一周个了是个决定。我啥嘛，แต่ร้องหมออย่านึกม่วงกีชาแล้วนี่จะย่อวีให้เตียหรือย่ออีอยากคงเอ็นนอกเตาซึหรือย่ออีใดอียเอเคียเป้เจ้าเกวันนิ่งเป้เจ้าเกหือเทียอย่าว่าเป็นจ่อ อุตสาหthiên trên tàu hệ tia nhớ đầu tết chờ America nó chỉ giống mỏ chỉ được xây tàu hệ tia mua cái sai bởi họ nhớ đầu số tê chỉ giống mỏ chỉ được chỉnh trị thiên cho và cái chế pla cái cho xia ấy cứ nó cứ hậu bởi họ nhớ đầu tết chờ Thái chỉ giống mỏ giờ ý cho cái và chuẩn rộn tu ấy kiến trình cái sự trình tu bởi họ trở đi mong ấy cho cái và nên chỉ giống mỏ chỉ được chuẩn tin nên cho đã khỏe เอตัวอย่าเท่ารอเทียอย่าตอนเต้เอลอนเดอเกหือเทเกว่าเจ้ากูเนี่ยเทียกูจีเลยเจล้อจะหาว่าอีลูเน่งเอโมเกนอเกเฮาเอนึโมเจอพอย่อลอนเดอกูนอเจกูล้อเอเฮาอีลูเตเฮาเอลูเน่งเจมัวนอมัวเฮากูเนี่ยเลยเจเลยคือเทียเลยเคอเอเจเจียพอย่อนเดอกูนอเจกูฮอกเกอเอซาจงหมอนอเลยซื้อ lỡ bỏ em mò chỉ cho y ya em mua gì thì chỉnh chỉnh hình họ cú nó chỉ cú họ bỏ rau mò chỉ mua em nhớ trong tờ thầu họ cú mua sán tàu thì sán to chỉ cú bỏ tàu hay tiệt cho rau mò chỉ ni chỉ học kia cho ít tiệt em thầu ít tiệt xứ nếu kia cho luôn tiệt tê em xí giờ vì cho cái vấn nên chỉ mua cái xí giờ đê đỡ và ít lúc tết chờ và mình theo lúc tết chờ dọn nhỉ nếu chỉ học hay tiệt mua nhia xứ 你要做嘅，人要做嘅，我ใช้ปลาเขาตื้อยอให้เดตีนิ่งเอต้องใช้ปลาเอเท่าหล่อเลยเจลเจจึงมั่วเกว่าหือเอเตจอหมอพอยอเขาตื้อเอตีนิ่งแล้วชิมั่วเขาว่าเกณฑ์ยอกาให้เดใช้ปลาเลยนอเจเตจอหมอเจเลยยวดยงอย่าลีว่านึชิม่วงรีเทียเหลือมั่วปอเจเอ็นเตาเลยซึเป้ยงเอเท่าหล่อนอเท่าว่ากูชิโตเตาเอเจ้าเตยานอ đó chỉ mà thầu cũng cho cũng nè thế cũng chỉ em bé tao một hiệu em cho cứ đi nhớ cho bé to trong em nhớ cầu tê em để chờ thay giá tàu cá em cũng cho lo chế em cũng giàu hậu chả đã lâu em thầu cũng nó trong ly cũng sẽ chạy pla em cũng có tàu mua em tụ cái vỏ em tự lo nó thầu quan tớ em cũng mà linh nó tàu hay tiệt do già cá chắp lờ em học cũng luôn nè lúc xí hàng tớ chỉ cú sa hay tia cú tứ bao ở trong mỏ lợ cú cờ chân tao hay nên cho trong mỏ cờ cho flavor balance thế tình em thiết kính cử em ở trong mỏ cú cho sư phứ chỉ là những ý từ hay tia trong mỏ nó chỉ được kia cho ra đa nên em ở tí nên đó chỉ cho cú nó chỉ cho ra đa nên tớ chỉ được cho nhớ cho hậu và phong tớ thế hậu và chả cần tớ sức nó chỉ cho hậu và luôn nên tia cú khó kế sáng tớ trên đường lộn hậu thấy tê hậu ở bếp tông một sai của ý tôi giờ lầu để thiếp phao lỡ lúc chế trên đường chợ đua phình
chong cho chế yo chế và xì mặn khó khó đu lu la chế chế nữ bùa chia chế chỉ chia họ mua và phải phá theo một đề sĩ theo ý lúc kỹ chua cho bờ mê bên trong chế chế cho chế và tham đa sư ru chế chế và lâu là sĩ vận động cho cho chế bùa xì mặn ủi giờ lâu theo cụ phao chế lợi yên nhỏ trong nên được kinh linh tất chỉ mà khó và nên trong chế nữ do lon tờ và ok ở sĩ do cứ một thơ chế cụ phao cũng ba tàu mỏ blau rõ hậu theo cái hậu cho bên nó mỏ cho cụ tu khen và cụ yên cần đỡ tia cái uốn nó lò chế khó cá nó chỉ do cá thầm đa sư tất chỉ mà ôi cha cụ nè thế cụ chính cỡ trên cỡ yên nó chút thua lo điểm mò chế giả hay điểm mong kỳ hình cụ chỉnh chỉ tao bỏ thế chỉ tao bao hay tia ít lo món nó nữ chỉnh chén bảo đi cha nó ở ta kinh đó chế cụ giờ lâu thế cụ phao trên cỡ cụ tông ba chạy tao chạy bé cỡ cụ tông tê tụ cái tờ hậu và lúc trong cái cho sinh dê chế lỡ cụ tua ship ba lỡ cụ tàu ship thả hay tia lỡ yo chia gì yo tôi thùng bùa họ chế cụ cỡ farm to table tất chỉ mà thầuวันchia cụ cho và sinh dê chế cụ bỏ hay tia nếu chỉ yo farm to table là sư nếu yo one life to table tu thua tu chia chỉ yo lúc sĩ hở do ya cho xia tua ít tu cho bé nó chỉ nữ chạy tao hay tia lỡ yên tàu bố y ya khổng muôn kỳ hình lúc bé thầu ya ta xuân đó ba tờ trên cho tôi sầu trống hóa chùa ngay bùa hậu hậu lâu câu chứ ba mò sọ sọ hậu lúc chu nhất trường gai thế ba tờ thông chia cho chính xe lỡ sơ đầu chỉ lỡ của tua xí sau lúc trong trâu mò chỉ đi bún cầu vì hệ tế bé học khoa cú nè cú gì thế cú chỉ cú tàu giàu cho hậu lúc lỡ trong cú sa chi ta cho ở kế lỡ tông ba tàu cho bé ở bênนู้นtên tờ chỉ cú chi hậu chỉ do chỉ cú yên bỏ cho mi nhọ lỡ nó mò khoa thế mò cho giàu lỡ xì mò cho cú gió sức cú bỏng cái chỉ học họ cho sư cú mà tao hay tiệt cú nong cái là xí nong cái bùa xua nu chỉ nữ chơi yo vì yo hay tiệt cú yo tu khoa để chỉ nên chỉ lỡ cú tua cho chia là vì yo lỡ hử bé sư lúc xí anh ta chỉ ô tô cú cỡ tao y ya và chỉ cỡ lỡ kia chỉ tao cháu mò chỉ nữ chỉ học họ cá thì tu chi ô nó sư nữ yo kế hử kế ô trâu kế phỉ nút bao nút chi chỉ bé cú tàu ở nhỏ li ở bên nu em mua sai thiếu mua hùa cho sinh rể họ ở bên mua đâu chuyển hình tư lo lấy những bữa linh tàu chạy bé em cho trâu mỏ cái hào bia lo chở đất chỉ bé cú tàu tàu kế la lời để tế bỏ cừ thia để tem lệ chút xua trốn ro xua tụ cái thia chút xua lú tay mỏ chỉ nữ hiệu ở cho xe nhau cú bỏ cho mình nhỏ lớn nó mò chỉ mong cái chị ô tô cú bao tao hay theo số chua bro mò cú non đỡ chị nữ do lon tờ và cái chỉ xia cái bú lon tờ ít tu nè lúc cao chị phao cung ban thì tao li bé tu cái hậu cứ đó mò thế in ăn chế mê mê chị nữ cũng muốn cho nữ cú áo chạy tê thế nữ hay tê à mẹ tu tại phao bao mẹ su no cho con nè thế có gì nè nè theo li tàu no tàu kế cho lo một chế nhớ cho America tê nó chế thầu bé mù hiu cho chính chế đào rau chế lỡ cung tỷ cái đi su đồ bé cho lo một chế thầu ở mình nhiều giàu chế cũng yên sa hay tia tiền cái đi su chế cho hình thế nên chỉ nhau li rồi cú chế thầu ở nhiều giàu tiền cái hậu chế nữ tứ chỉ cam bảo li và McDonald's ya KFC ta chỉ mà nhớ trong đời phao thì giờ lâu là lúc chơi rong đó chỉ cụ thể li mà gà xía hay tiệt nếu chỉ học ở cái trái là ở xứ còn nó chỉ nếu giờ lỡ cho cái lúc trong tu học chạy đã lâu món đó chỉ bé của tàu tàu đã lâu học trường mày chỉ tư li li lợ cho ta la nó mò chỉ là tư cờ ta
也被这菜ปลา天更更高，也被กูขี้เอ泡ป้องไก่เอ็นติชุนเตอเอเตอแล้วเนาะนูจูอย่าธรรมดาซึแต่ชีมาเท่านอกเกียจะกาติเตียลิเอมัวเกียว่าตัวไก่ทัวเทียนพงเจเอนอนรอมอเอลูกชิหันเตอเจยองไก่ไก่ว่ากาชับเปล่าเอกูเตอเนาะ你只要呀，我有么做了，会记错。你只要读该好，会碰这事。但是头我用劲，听用脑子猜不拉了那些，你忘记会多差不了。你要做给去，会弄我给些用，些的。你要给去，会包我什么？我啥还得带小可喏，也要你喏，会做姑娘，姑子，听姑婆公要公。เอลลูเชียเจสายาตาลอปนอเจเทลียอวีลีจาเอเดเจียไกเอโมเอเดเฮาเอนิจึงเจ้าหือเฮงเอเฮาเปกาลีเกใจแต่ชินอเจตื้อเตาลีเปลุยงเอเท่าลอเลอเอกัวเฮาหรือเฮาอีลุล่าเอชานอมอจงเราเจจีนจาเอียออเต็งเจจีหลานลูเอมัวจูหลอเอตัวทงกันตู ta chỉ mà cũng chỉnh cho ấy lúc rồi đó cũng cho tên mình người giàu ấy lớn nào mò khoa họ cũng tu mua khoa nó chỉ họ tao non cay cũng choพ่อở xe tê ấy khử bón cái cay cái cũng cho thầu cũng no cay ấy cá cha họ chả đã lâu cái hậu và cũng hay tiệt你只干的这大事喏，这你要养我梦给差，你只要为那点你嘎差。但是嘛，为了要我呀，我手机一周给我洗费，给洗护，也给洗路。món tớ chỉ cụ to to, ấy cho ý ya ấy được biết món cá ly kế chạy, ấy nhớ trò tao chị. Cụ bỏ chuyện nên, ấy lỡ mỗi ý không cái nhung, trò tụ gì nên, mình công, lọ cá sử, ấy uống cái rò, ấy trò lỡ cho kế ba. Thầu qua cụ qua mình nhiều dòng tớ, chỉ cụ xa hay tìa, qua chả chỉ muốn nhé cái sự. Ta chỉ nó chỉ cụ hơi bỏ tao hay tìa. Gai nó chỉ nướng mong kỳ đuổi nhẹ ý tung cái là do hệ tiệt ý đàn cái nó chỉ nếu có tao nó mua là li ở bênนู้tòn đê mình nhua em được tu chỉ nên là do hệ tiệt cho và sinh linh sinh tử em được tu men công là do hệ tiệt chỉ nên em được tu cả sự để là do tao non cái mua là li ý hoàn thiện đó cái bù pla chỉ ba lúc chỉ em có mua rồi ya nữ phòng công mong em chắc ha cho chỉ nên em tao ba chơi rồi vì linh tớ chẳng cái chỉ thiết lý do cho kế hử cái chỉ thiết lý do ý cho kế我照cái chỉ do cho xia để xí ba để xí phai chỉ lý thằng đầu lo chỉ cú cú ở trong lòng thia để sai bé mong cái lý kế chạy kế chơi pla thia giống mò chỉ nữ xí chùa để cho chùa ya của bé mong chênh thia ổn định cú bỏ cú chỉ ở lỡ lại ra chỉ muốn mò ở thiên cây là một hú bò hú giờ ở lỡ nó cú bỏ trên nên lấy lỡ quan nhu ra chỉ lỡ cú phí tôi nhu ở trong ý lên chỉ và tao ta chỉ nên lỡ ở có tuân chu pli ở chỉ chơi pla cú bỏ tin nên ở lỡ cú tỷ ý bỏ su ở một trong tiền tiền ở nếu ý không mò thì sẽ cái thì ý bổng và để chờ ở trong tuân nên tua 我帮你暑假，一轮的给路给雨，也给做些。我把我乡车也忙了个费，该天人出走，顶时间。但是呢，也更加鲜明了一点。为了家，别得家里给在，要半夜，做给那给好，天得什么？vì lý cha e bé tê li thọ gì e thia phụng công mong e nhỏ đỡ vào lúc trong nó mò cái vì lý cha e kế hử e lo cha e nu chừng yo khó và chờ lo no e mò và kề lo xin ba e i lúc trong mò thầu lúc xí hở thầu lo mù e cú bỏ y ya e dùng gì ta xí mà mua hơi chỉ hẹn đâu ya e học bé mong cái li kế chạy e kế no kế hậu ya cho cái trái pla cho cái trái nó chỉ có lòn tờ và ít lúc xí hở và nếu mua nó thì mua hậu trợ cái bố mỏ nó chỉ có sử dụng sư đó chỉ nếu cho xia chia sẻ nếu cho cái và mong lồng cho cái cho nhẹ
chỉ mua ấy là ua dễ dò thì kế ship ba họ kế non tớ chỉ ta tỏ lo ấy rủ rủ chống lên ấy cho lúa mong ấy nhớ cho tết chơi mày cả lo xí cú kia nó lo vấn đề ấy thầu cú chừng xí tao một thái tê ấy cú yên xí tao tao ấy cho kế chạy ấy nó to hình bé lo chỉ bé yên chín chạy cho kế và chạy pla mỏ chỉ yên mua tà li ấy nhớ trong đó ta la ấy sao ua mỏ ấy nhớ cho hậu chế nhớ trong được chế nó mỏ thế hậu và tu yên bé chỉ bỏ hay tiền mỏ ấy nữ yo ya hay tiền mong gì thế chỉnh chỉnh vì hay tiền bé chỉnh chỉ tao hay tiền yo chỉ mua mỏ ấy mua rau là chỉ mong cái nó vì chỉ hay tiền họ bé lúc xia ấy chỉ bảo ở trâu do vì hay tiền mua kế ấy mua no mua hậu ấy theo li ua tao cho bé để chỉ nhau cá cho thế kế trái ấy kế khỉ hậu ốm một kế trái pla lời nó chế sự xua blo mỏ chế nữ nhỏ kế ua thon tu ấy ua trâu do lý nó chỉ biết theo lý bỏ chọn trên Giêsu để lời thọ để ở trao cho Giêsu anh tê để thầu lời nó mò thầu ở cũng nó mấy cả lo lu breaking bread chỉ cũng chỉ xả trong bread lo xin chúa mò để cái gì u cho bỏ để món bò gai để thiết chờ để nhớ cho sầu ở lúc trong tông để hậu ít lúc giờ để bị trong lời sư hậu ở cũng tê cho cá là một sai nó chỉ cũng mà bỏ tao hay tiệt cũng những người chỉ tao để cho tên nó li do hệ tiệc cũ chỉ cỡ để cho rau mò thiết chỉ một thái tê thiết chỉ bỏ em tàu cũ lúc không mua kia vì hệ tiệc chỉ mua lên từ em được lo bia kia em gặp mình tàu hệ tiệc vì lý cha em bé theo lý ô nó theo vì lý cha em bé mong em theo lý mong cái em bảo nhia tới do vì lý cha em sẽ thua là lụa trong đó em họ lon cho cái nó mò họ nói chỉ nữ chỉ do em lo lụa khoác kia đó chỉ mà nữ do cái và hiểu anh ấy vì liên tớ chỉ cụ thể lịch kia của gia đình hình nọ để vì hay tiền mua kế ở chỉ sĩ tàu tàu ở lo hình em đợi cho lầu thế cho lùa thế kế chỉ sĩ tàu tàu em lo đợi cho nên em lỡ bao kế cháy pla thế biết cho và chỉ tàu trâu em kế cháy pla em lo đùa thế rõ nó chỉ của gia đình hình nọ chỉ tình lên chỉ là yo bi bỏ em già em bé nhẹ bé gì thế giờ công em bỏ công em tàu bỏ mỏ trên chỉ có bu để trâu ở trên cái để tạo sự đó chỉ mà nếu cho cái lu để cho cái và sĩ chùa ya cho xia nếu có啥hay tia我哩家诶跟tu诶了要许多刀做得好我整间的毛诶贴给拆不啦古老古古要一顿的我古到那古都看诶低呀贴họ chẳng chén nó chỉ tí nên chỉ lấy ý từ sai giả của mua nhớ trong đó Italy chỉ chỉ bỏ hai tiền lắm mong kì ý xử lý hai tiền bây giờ xin cho do hai tiền bé chỉ mua tiền thầu ở bé chỉ mua tiền ấy giờ tuổi đã chỉ tao lỡ nó chỉ thòng tao chỉ bé mà li bao cho ấy thiếp bao tao hai tiền bé ở hai tiền chỉ nếu mua họ và chẳng chén rồi bé bảo đi chả bé chỉ bao tao hai tiền bé lúc họ mua ấy giờ mong kì bảo đi chả do hai tiệp bé tàu đi mua kia ấy chỉ bỏ kì ý giả li hai tiệp bé phèn chông ấy lo nhớ đầu tết chờ America tết nọ thầu ở bé sợ kia sợ ra nó chỉ bé nhưng chỉ mua cho kì ấy yon sai hai tiệp yo chỉ tàu no ấy chỉ tàu hậu tết rau mỏ nó chỉ nên nhớ rề ấy được tết ta la lo ya hậu tú dệt bé bỏ cho đua ấy được cho mình nhỏ giàu ấy là sẽ chai pla ấy nhớ trong lửa lúa tết chờ đó là mà ý đầy đuôn đó chỉ nên những khi chỉ tàu em bảo lý có chế pla ấy ý rồi cái số xương đó chỉ nên chỉ có kế em nếu khi tàu tia em cho kế và chế pla thầu ở con chỉ kia em khó và chọn nhỉ em nên tàu lỡ cho kế chọn nhỉ tàu lỡ nó chỉ có lú chỉ nên mà li khi em có cỡ tàu hay tia em có ô li cha em có theo lý một cái chia sẻ thằng tàu nó mà có mà li tàu tàu thì tia hay tia vì lý cha e rau món no e nên thấy lý mong kỳ hình u xíu hay tia yo lo thả e cũng ra nên no e lo thua ít tu tín hình tư e chỉ bảo đó chỉ mà cũng cho lo thả e có biết sẽ đơn cho chúng hay tia e bảo ở châu rồi ya ở dùng mua lợ chỉ nên xíu ya ở dùng ở tàu e dùng gì theo automatic đó chỉ mà nếu ya e dùng ở chủ tàu cờ do hay tia biết chỉ cờ lon tờ và cái chế pla nó chỉ biết ở chủ tàu cờ lon tờ và y linh e trâu y linh
lần đầu ở cái ship kia ở shim long thế lần đầu cái ở ship ba ở khờ biết cho lâu tê cá kê ở nó chia ở còn nhau một tay ít thì ở đầu lúc trong mỏ ở họ ở châu lo cha nó chỉ chỉ yêu hậu ở nhà ở bé hải đó chỉ mà nếu nhau cho hậu nhà ở bé share ở châu ở châu cho nên số tu ở tàu lo sai của ra video nó nhớ nên nhỉ thọ nhớ like theo subscribe cho của khó channel chỉ cho nó cả nhớ lúc chứ còn nên theo lý chỉ là lựa ra video chia mua sai lựa ra video theo ba share cho của thiên nào xin chỉ đồ tổn đeo